Xin chào các bạn, đã bao giờ bạn bị lũ bạn thân troll chưa? Và màn troll nào của họ làm bạn nhớ nhất? Hãy comment câu trả lời bên dưới video cho mọi người biết nhé. Chắc hẳn rằng đầu óc của mọi người ai cũng đều có khiếu trêu đùa, nhưng Amin chắc rằng bạn không thể tìm đâu ra những bộ óc biết đùa siêu việt như người Nhật trong việc nghĩ ra những trò troll đầy bá đạo mà các bạn đã được khám phá trong phần 1. Và đến với video hôm nay, nhiều bạn sẽ còn ngạc nhiên hơn về những màn troll có 102. Chắc chắn bạn sẽ không bao giờ muốn mình trở thành nạn nhân của những màn troll này. Để biết những trò đùa ấy điên rồ đến mức nào, chúng ta hãy cùng khám phá video khóc ròng 8 trò troll điên rồ chỉ người Nhật mới dám troll lẫn nhau, phần 2 nhé. 8. Thang máy áp lực. Câu hỏi này dành riêng cho các bạn nam. Các bạn có thích đi chung thang máy với một dàn người đẹp ngực khủng hay không? Đừng quên để lại câu trả lời của bạn bên dưới video nhé. Việc đi chung thang máy với một dàn người đẹp ngực big size chắc chắn bạn sẽ trở thành người may mắn nhất. Tuy nhiên, điều này nếu diễn ra ở Nhật Bản thì chưa hẳn đâu nhé. Bởi có thể bạn đang là mục tiêu của màn troll cực kỳ độc lạ. Chàng thanh niên này đã có màn đi thang máy nhớ đời. Đầu tiên, một cô gái bước vào, vẫn chưa có áp lực. Đến khi 3 cô gái ngực khủng khác vào thêm thì áp suất bắt đầu thấp rồi nhé. Hãy nhìn ánh mắt chàng trai nhìn các cô gái. Rồi lại thêm 6 cô gái ngực khủng khác tiếp tục bước vào. Lần này thì áp lực thật sự đấy. Chàng trai đã cố gắng phân tán tâm lý của mình bằng cách hành động nực ho hay ngoảnh mặt chỗ khác. Bị kẹp bởi nhóm người đẹp ngực khủng, anh chàng ngây thơ này đã bị sang chấn tâm lý còn chưa hoàn hồn, lại tiếp tục bị ăn thêm một cái tát nữa. Cay thiệt là cay đúng không các bạn? Cách troll này người Nhật không chỉ dành cho nam mà các cô gái cũng phải cẩn thận. Bởi khi bạn đi thang máy một mình, một đống đàn ông mập sẽ chui vào thang máy, có thể chen ép luôn cả bạn nữa đấy. Chắc chắn lúc đó bạn cũng sẽ giống như cô gái này, 36 kế tẩu là thượng sách. Không biết các bạn nào muốn đi thang máy này một lần không? Comment ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé. 7. Spa. Phải nói là ở Nhật, đến tiệm spa cũng không an toàn các bạn à. Các bạn nhớ nhé. Bởi địa điểm này có thể trở thành hiện trường cho màn troll đầy kinh dị, có thể khiến bạn phải khóc ròng. Người phụ nữ này chính là mục tiêu hôm nay. Bà ấy được nhân viên spa gọi đầu một cách rất bình thường như mọi khi. Tự dưng mọi thứ đều im lặng. Mái đầu đầy bọt xà phòng của bà ấy bị bỏ dở. Đến khi bà bỏ cái khăn đắp trên mặt ra thì phát hiện mọi người đã chết hết. Kiểu như vừa có một cuộc thảm sát xảy ra. Nếu là bạn có sợ hay không? Chỉ còn lại người bị troll giận mình hoảng sợ. Bà ấy cố gắng đi qua những người dại chết nằm khắp nơi trên lối đi và chạy ra đường kêu cứu. Trong khi khăn choàng của tiệm vẫn còn người, xà phòng thì vẫn còn trên đầu. Trong mắt mọi người đi đường, bà ấy cứ như người bị tâm thần bởi màn troll quá ác, mà chỉ có người Nhật mới nghĩ ra để troll lẫn nhau. 6. Báo thức. Đừng ngủ khi lũ bạn còn thức phiên bản người Nhật là đây. Không biết buổi sáng của bạn thường đặt báo thức như thế nào, nhưng ở đất nước mặt trời mọc, việc gọi bạn dậy vào buổi sáng cũng có thể được thực hiện bằng màn troll bay vào trời xanh theo đúng nghĩa. Đây là kiểu báo thức cảm giác mạnh. Nếu bạn ngủ nướng, họ sẽ buộc chiếc giường của bạn vào 2 cái cần cẩu cao chót vót. Sau khi một màn pháo bông được đốt lên rực rỡ, báo hiệu một buổi sáng bắt đầu, bạn sẽ được kéo lên cao và rơi xuống như kiểu nhảy bungee. Tuy nhiên bạn hãy an tâm là trước khi troll, họ đã buộc dây an toàn cho bạn, nên sẽ không có việc bạn một đi không trở lại đâu nhé. Chỉ là có chút sợ hãi thôi, nhất là các bạn sợ độ cao. Hãy nhìn gương mặt hoảng hốt của chàng thanh niên là biết màn troll này của người Nhật đáng sợ như thế nào. Không biết các bạn có dám thử không? 5. Xác ướp Ai Cập. Người Nhật đỉnh về sự phát triển công nghệ, bậc thầy về dịch vụ khách hàng, văn hóa ẩm thực thuộc top đầu. Nhưng kèm theo đó thì độ điên cũng có thừa qua các màn troll cực bựa, đố bạn có thể nhịn khóc. Nhất là đối với màn troll xác ướp Ai Cập. Khi tham gia trò đùa này, bạn sẽ phải đứng trên một chiếc băng chuyền và trả lời các câu hỏi. Mỗi câu trả lời sai hay hết giờ mà người chơi chưa đưa ra được câu trả lời thì sẽ bị quấn vải trắng như xác ướp Ai Cập. Điều đáng sợ ở đây là cả người bạn sẽ bị cuốn băng và bị nhốt luôn bên trong một chiếc quan tài Ai Cập. What? Nếu đã xem các bộ phim về Ai Cập, các bạn biết rồi đó, cảm giác mình còn đang sống sờ sờ mà bị quấn băng kín mít rồi nằm luôn vào quan tài. Nếu là các bạn nữ, không khóc ròng mới sợ. 4. Troll ma trên xe buýt. Game show Nhật Bản nổi tiếng với nhiều trò chơi kỳ quái, độc nhất vô nhị. Rất nhiều chương trình thu hút khán giả bằng kịch bản với trò chơi khăm vô cùng oái am, đưa người chơi vào những phút giây kinh hoàng không được báo trước. Trong đó, troll ma trên xe buýt là một màn troll có thể khiến nhiều người đứng tim.
Hay đảm bảo bạn có thần kinh thép khi bị đặt vào những thử thách bị dọa cho chết khiếp này? Sẽ như thế nào nếu trong buổi tối đi làm về muộn bằng xe buýt lại có một cô ma nữ bước lên xe đi cùng với mình? Hay là vừa có dịp làm quen với một cô gái xinh đẹp, chưa kịp vui thì tí nữa đã tè ra quần, thì màn hình tivi trên xe buýt bỗng dưng xuất hiện những hình ảnh ma quái. Rồi đèn trên xe vụt tắt, màn hình tivi lại tiếp tục sáng lên, gương mặt ma nữ xuất hiện bên cửa lên xuống xe. Ôi, cứ như đang lạc vào thế giới của một bộ phim ma đúng nghĩa. Với những tình huống này, bạn có chắc mình sẽ hoàn thành chuyến hành trình về nhà hay không? Hay bỏ của chạy lấy người? 3. Xem tivi. Nếu như bạn đã biết màn tròn ma nữ bò ra từ màn hình tivi đem đến sự sợ hãi như thế nào, thì cùng với chiếc tivi, người Nhật Bản đã tạo ra một màn tròn cực kỳ bá đạo trên từng hạt gạo, có thể làm bạn rớt tim. Bối cảnh màn tròn có vẻ là một buổi phỏng vấn với những chàng thanh niên đẹp trai, nhưng trước khi đi vào nội dung chính, họ được yêu cầu xem một đoạn phim về đua xe đạp. Trong khi cả ba chàng trai đang chăm chú cho những giây phút căng thẳng của đường đua, thì bất ngờ một tay xe đạp lao ra khỏi màn hình tivi, theo kiểu xuyên không trong các bộ phim. Tình huống đột ngột như thế làm cả ba hú hồn chim én, thậm chí là té ghế. Có người còn nhanh chóng bỏ chạy vì không biết điều gì đã xảy ra. Thế mới thấy cái level tròn của người Nhật chúng ta còn phải học hỏi nhiều đúng không các bạn? Hai, Samurai. Trong những bộ phim võ thuật nổi tiếng Nhật Bản, chúng ta thường thấy những hình ảnh anh hùng võ sĩ samurai oai dũng chiến đấu hết mình vì chủ nhân. Hình tượng samurai như một tượng đài trong lòng người dân Nhật Bản. Theo lịch sử 1.500 năm qua của Nhật Bản, samurai đã từng đóng một vai trò hết sức quan trọng đối với quá trình phát triển và trường tồn của đất nước mặt trời mọc. Hiện tại, khi đến Nhật Bản, nhất là ở các khu du lịch, bạn sẽ dễ dàng gặp được các võ sĩ samurai trong các bộ trang phục đủ kiểu. Đứng đó với thanh kiếm dắt lưng sẽ cho bạn những màn tròn không ngờ tới được. Đôi khi chỉ là một động tác rút kiếm ra khỏi vỏ cũng làm bạn phải hú hồn vì không biết mình có bị chém hay không. Xin thưa không, bạn hoàn toàn an toàn nhé, bởi trò đùa này chỉ muốn làm bạn sợ mà thôi. Hay những anh chàng samurai nhí nhảnh nhảy múa làm bạn phì cười. Đến cả trẻ em cũng không thoát được màn tròn này đâu nhé. Chỉ với động tác thay đổi cách ngồi, anh chàng samurai này đã làm cho cô bé phải khóc và bỏ chạy. Có thể thấy, từ một biểu tượng khá là hà khắc, qua bộ óc hài hước của người Nhật ngày nay, các samurai đã trở nên gần gũi và vui tính hơn. 1. Thanh niên. Bạn nào có thể giải thích giùm admin chàng thanh niên này đang làm gì hay không? Nhìn vào hành động và cách ăn mặc của anh ta làm ai cũng ngỡ người bị thần kinh. Mà đúng là khi màn tròn của anh ta được thực hiện thì chẳng khác nào thần kinh thiệt. Nhưng đây là một thanh niên chuyên tròn ở Nhật với những hành động hết sức kỳ lạ và vô lý mà admin chắc rằng không có một YouTuber nào của Việt Nam có thể nghĩ ra. Với cái kem trên tay, anh ta đi khắp thế giới chỉ để hét và hét, từ tàu điện ngầm đến xe buýt, lối dành cho người đi bộ. Sau khi hét xong, anh ta lại ung dung thưởng thức cây kem của mình, bỏ lại sự ngỡ ngàng và sợ hãi cho người xung quanh. Ngoài ra thì anh ta còn bắt chước màn khóc la của nhân vật Luffy khi anh mình Ace chết trong bộ phim hoạt hình Đảo Hải Tặc. Với những hành động quá lạ này, đa phần anh đều làm cho mọi người xung quanh khó hiểu tránh xa. Video đến đây là kết thúc. Màn tròn nào làm cho bạn ấn tượng nhất? Hãy comment trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.